Rồi, chào mấy em. Nhìn mấy chị kìa con, mấy chị ăn tự nhiên đấy con. Đấy. Sắp nhập bây giờ tính ra chợ mình ít khách rồi chị, vì bây giờ nó phân vùng rồi, vùng trong là từ Hưng Phong mà bây giờ là họ cũng chắc khả năng trên kia xây chợ mới nữa. Thì kia Hồng Vân nè, Hồng Vân, Hồng Trung, Hồng Kiên này khả năng. Hồi xưa là khách dồn về huyện đây nhiều, giờ là cắt ra để thấy mấy chị bán heo thường livestream ấy đó. Chờ lúc Dạ. mình làm chờ gần nhà này.